Alo, các bạn đã trả lời vlog tháng miền Tây hôm nay kêu chú Kỵ qua uống nước quý vị ơi. Đây, đi qua tiệm uống nước à. Bữa nay lại gặp mưa nữa quý vị. Đây, Hoàng Trung đang ngồi ở tiệm đợi. Mưa quá mình chạy xe qua không được, mình để bên tiệm á quý vị. Đây, mới quay, bữa nay đi quay những cái hoàn cảnh khó khăn á quý vị. Thì sẵn lại đây ghé thăm chú Kỵ luôn, kêu chú chị qua uống nước và tâm sự với những fan hâm mộ của chú á quý vị. Thì nhiều người cũng muốn gặp chú để nói chuyện trực tiếp qua điện thoại, thì mời cô bác anh chị em cùng mình để xem chú Kỵ nói chuyện với ai nha tí nữa. Đây, đang đi qua tiệm nè quý vị. Đường này cũng khó chạy xe quá, nó trơn quá dữ vậy. Mình chạy đường kia vô lại, đường này quá trời bẫy à. Sình nước không nè quý vị. Chú Kỵ, bữa nay có ai lại nhà chú Kỵ không chú Kỵ? Không có ai lại luôn ha, sáng giờ ha. Dạ. Cái đường nè, mưa la găm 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 miên ngày luôn quý vị. Lúc này mưa liên tục luôn, đường lên sình vậy đó. Đó nè, gần tới tiệm rồi quý vị. Nói tiếng Việt đi để cho khán giả nghe. Chú Kỵ đóng phim không à? Hát nhạc không à, tối nhà. Chú ở nhà ông, không? Ông bây giờ thành diễn viên YouTube rồi. Diễn viên YouTube. Anh nói gì? Nói quá người ta trốn hết anh ơi. Anh nói ít thì mình đang còn gần gần. Anh nói dữ quá người ta trốn tôi luôn. Phải à, không? Đúng rồi, nhìn cuộc đời chỉ có nhiêu thôi, ca hát. Ca hát là niềm vui rồi. À, đúng rồi, mở bàn một bài hát, tặng bài hát cho bạn đi. Tôi chọc nắm. Đâu có chú Kỵ hát mà. Giờ tôi ca bản cũ cho anh nghe ha. Tôi ca bản cũ cho anh nghe không? Bản hồi xưa. Không có bản mới không có. Hồi xưa. Mấy bản nó xét hết rồi. Nó xét mà có mùi nó còn mùi ra. Nó xét mà nó mùi gì đó. Giờ chú chín. Chấp nhận không? Có đất của chú Linh mà phải mùi lắm. Mùi hướng chú già. Ca giải nghệ có gì đâu, giải sầu có gì đó nữa. Với rượu chè, giải sầu. Giải sầu. Giải sầu. Ca bản đoạn môi, đoạn buồn với tôi. Hiểu bạn không? Buồn với tôi em. Bắt đầu ca. Tôi có quen thằng thằng xanh nó ở gần quán nô ca. Chùa nô ba ca đó. Đâu? Thằng đó đó. Hả? Đứng. Ở chùa nô ca. Nô ba ca. Đừng ơi, đừng có xà bán. Đừng ơi, đừng. Hả? Đáp án thôi. Nó biết rồi. Nô ca, đừng ơi, biết rồi. Ca trước thì sao nha? Nó ca nhạc chơi lên cũng hay lắm. À. Rồi, ca trước biết sao, ca đây. Vậy là ca trước biết sao? Ờ.
từ một ngày mới quen nhau, mình hàng mơ không gian giờ tình đâu, tình còn đầy mừng người tình đã quên màu, để lòng không xót đau, lạnh lùng bò đi không nói đoạn đường nào, từng diều bước nhau đi, người đã quên ôi quên biệt đường về. Tình người đòn sầu người ơi có nghe, khi mưa lạnh về đêm, nhớ hôm nào ta mới gặp nhau, đưa nhau về đường phố mưa trơn. Ôi bây giờ em đã xa rồi, còn đâu nữa mong người ơi, về đi em xây cuộc đời mai sau, kỷ niệm xưa đã phai màu. Hết rồi bạn ơi. Bạn này bạn gì chú ơi? Đồ buồn cho tôi. Quá hay rồi bạn này. Quá hay luôn chú Kỳ ơi, rất là mới nghe chú bữa nay hát cái rất là cảm xúc. Đôi mình khi mới gặp nhau, đưa nhau về đường phố mưa rơi. Ôi bây giờ xa cách nghìn trùng, người đời thường hay gian dối. Tôi xin chấp nhận tôi buồn, còn một mình bước đơn côi. Và từ đây tôi xin gọi người đừng hay hơn chú Kỳ nữa, thấy không? Đừng gặp gỡ nhau chi, thấy không? Buồn cho tôi hát hay hơn chú Kỳ nữa đó. Chú Kỳ hát bài này nghe rất là hay á, bữa nay giọng của chú nghe nó nhức nhối lắm. Bản này chú ca nhức nhối lắm hả? Bản này ca nhức nhối luôn ha. Thêm chút chút cho nó mùi hơn nữa. Chỗ nào mà thiếu tao bỏ cái củ lấy cái mít thêm đi. Thêm nước mắm bột ngọt. Bột ngọt nước mắm. Thì dầu trời. Thơm vậy đó. Đem bao lá vàng đốt thư tình cũ á, mình biết bà đó không? Biết mà ca không hết đâu. Ừ, khúc đi, khúc đi. Ăn ca hết không ca chứ. Người ca nửa khúc. Với mày trời xưa dịu bước em đi, ngước mặt nhìn theo sông bần lì, lỡ mê lùa gấm cành quê nước hèn, áo hồng nặng nhẹ đừng bước, biết ngang vì sao được sang em qua, con nhau ngày vui dẫu lệ thương đau, đã không còn nữa tình duyên kiếp này. Hay á. Tới chú Kỳ làm khúc. Tới chú Kỳ làm khúc. Tôi ca lại ha. Tôi ca lại. Tôi ca lại bạn đó, anh ca đó. Ok. Từ một ngày mới quen nhau. Mình hàng mơ không gian giờ tình đâu. Tình còn đầy mơ người tình đã quên màu, để lòng không xót đau, lạnh lùng bò đi không nói đoạn đường nào, từng diều bước nhau đi, người đã quên nỗi quên biết đường về. Tình người đòn sầu người ơi có nghe, khi mưa lạnh về đêm, nhớ hôm nào ta mới gặp nhau, đưa nhau về đường phố mưa trơn. Ôi bây giờ em đã xa rồi,
còn đâu nữa mong người ơi, tình đơn côi từ đây bao giờ gặp lại người tình. Hết đâu phải bản hát bản lại bản cũ á. Anh nói lại cái tựa đề đầu á, chú Kỳ mới nhớ được. Đồ buồn tôi. Không, chú nói lại chú ơi. Chú Lâm. Đồ buồn cho tôi. Không, cái bài mà chú nãy ca kìa. Cái bài đó, cái tựa đề nó quên gì quên rồi. Đêm bao lá vàng đúng. Đêm bao lá vàng á. Đêm bao lá vàng đốt thư tình cũ. Quá xuất sắc. Quá xuất sắc. Dưới mây trời dìu bước em đi, nước mắt phân ly em nỡ buồn cho tôi. Bao nhiêu năm chờ người, tình không còn nữa bao giờ. Hết rồi, hết thuộc. Cái này chế thêm lời rồi. Chế thêm cho thêm chút bột ngọt nó ngọt anh. mắt nhìn theo mà mày chấm đêm bao lá vàng đốt thư tình cũ. Nó quỷ đó chuyện lắm nên khổ liền. Tôi bay trời xưa yêu bước em đi, được mắt khổ liền. Ngước mắt nhìn theo sông đổ vâng ly, lá mê lùa gấm đầy quên em. Hết ngàn vì sao đường sáng em qua, đón nhau ngày vui dẫu lệ thương đau. Đã không còn nữa tình khiến kiếp này. Hay á, quá hay. Khá nhưng đâu có sợ. Cũng ngang ngửa chú Kỵ đó, hơn chú Kỵ nữa. Chú Lâm ơi, có những bài nào mà xưa xưa anh nhắc lại chú Kỵ là chú Kỵ nhớ rồi. Anh có bản nào xưa xưa nhắc lại rồi. Đêm nhớ nhớ qua đêm Hòa Châu không? Có những đêm buồn em ngồi đợt bạc rồi. Hòa Châu rơi. Rồi biết rồi. Rồi biết bảo biết. Rồi những vùng rời xa khói lửa. Nghe một trời xa cái bạn. Rồi chú Kỳ ca đó đi, đó đi. Đêm Hòa Châu á. Đêm Hòa Châu thuộc hết, ta cười anh đâu. Thuộc hết đâu. Rồi ca khóc thôi, khóc thôi. Khóc thôi. Em chắc không à, em cháu ca cho tụi nó nghe nhớ được cái nào ca cái đó. Rồi, khóc thôi. Rồi. Click đó. Chị. Có những đêm buồn. Rồi. Anh ngồi nhìn Hòa Châu rơi. Nghe buồn tâm tư pháo nổ vang trên lối về, nhưng đóm mắt Hòa Châu mừng lên trong màn tối. Khi chiến tranh hết rồi tương lai ta tìm tới, nhưng đêm không ngủ anh ngồi tâm sự cùng Hòa Châu rơi. Ôi đẹp làm sao mẫu Hòa Châu, đêm đêm tua phấn những con đường. Ôi những con đường mặn nặng tình thương. Chắc. Cho tôi. Chị đã cho tôi gì? Chẳng thế. Chẳng phải chẳng mẹ. Chẳng chấm chấm bọc chấm đấy đi cái đéo ấy quyền ta ở chỗ là bắt anh du nó bị tuốt nó lọt bắt nó bị tuốt nó du rồi khúc nó có khúc con nhạc khúc nó hết bản như vậy. Tôi đời chân đất côi có con đây lập buồn nhớ bài đó không biết biết là chấm ở đây thuộc hết luôn thuộc hết đâu. Tôi đời chân đất côi góp mòn đầy lâu buồn, đèn đêm bóng mơ nhạt màu tình thắm môi mừng đêm dài lâu yên nghẹn ngào trong thương tiếc mà nỗi tiếc cho nhau đặt lên ngày nào tay trong tay lối về cùng hẹn hò
ngày nào thấy trong tay kỷ niệm buồn một mình. Chăm hết. Kỷ niệm buồn hồn. Chăm ớt rồi, sói quá. Chăm ớt. Ấm môi nồng, đêm dài lũ liếm, nghẹn ngào trong thương thiết. Vì mãi bước theo chồng, em gian ngang rồi chôn kỷ niệm vào nhung nhớ. Hôn lên tóc mềm le sầu thấm ướt đôi mi, xin em một lần chữ ước nguyện tròn yêu cuối. Thương nhau không chọn thôi giá từ đi em ơi. Wow, quá mùi. Về lên xe hoa. Thương yêu không tròn thôi giá từ đi em ơi. Quá mùi. Tiếng lích muối bao. Lích thăm ăn. Côi gót mòn đã lô buồn. Đèn đêm bóng môi nhạt màu. Tình thăm mùi nồng. Đêm dài lâu liền. Ngân ngào trong thương tiếc mà nối tiếc cho nhau. Ngồi về lên xe hoa kỷ niệm vào cuộc đời. Mày chấm thế. Đèn đêm bóng mờ nhạt nhòa. Anh thuộc bài à? Anh thuộc bài đêm cao kỷ niệm không? Anh ca trước coi. Anh ca trước thôi coi. Đêm cao kỷ niệm. Bạn ca trước thôi, tôi nghe thử coi. Còn đêm nay ta với nàng đi vào tình yêu, để nhung nhớ đến trăm muôn chiều. Mai một ngày một đời quanh yêu, xa nhau xin nhớ ngày ban đầu sao xuyên. Xin nhớ người mong chờ ưu phiền, đêm đôi trao liền nở sao cũng. Bắn mình ra đây. Ngày xưa trong sạch sở đến ngàn ngày sau. Khi tổ quốc cắm cao ngọn cờ. À, nhớ bài đó không? Tôi không biết rồi, bản tôi biết không? Bây giờ chú Kỳ hát bài, chọn quẹn bài mà chú Kỳ thường hay hát đó là bài đó gì? Còn có mai gì hả? Tình chết theo mùa đông là chú Kỳ hát hay nhất. Tình chết theo mùa đông. Chán, bắt em chán. Chán thì chán. Hôm bữa là chú hát hay nhất. Bắt con cụ chỉnh quắc, bắt con mà chứ. Nhiều khi bỏ đi chấm. Như kè không nhà đó. Bắt con gặp cái đó. Đợi bữa nào ở cái... Vô học em mình chia tay, bữa nào gặp lại nữa không? Ok. Ok, chúc sức khỏe, vui vẻ. Chúc anh cũng sức khỏe như tôi thôi. Quyền, anh em mình có mạnh giỏi được rồi. Êm lắm, có đó là êm nhất. Từ mình, mạnh giỏi là coi thường nhất. Rồi, không? Bye bye đi. Anh em chạm chia tay ha. Rồi, bye bye, bye bye, bye bye. Rồi. Ủa, mày đạp giúp người uống tỏi đi. Nó đạp giúp đi. Tỏi, mày đi bông mua chăng. Ngày na ôn chuyện tặng bông mà bọt kia bọt đó. Mua lên chuyện. Ai chuyện hả? Chứ ngày đang thấp, ai chuyện? Bông đi chung, đi khỏe bông đi. Ôi bố bác đi, hộp bác đi bác, mà chết rồi. Chị Xuân Hiền. Nếu nếu bác này nếu. Chạy Xuân Hiền đâu Mỹ đó. Chạy nó chạy Xuân Hiền. Xuân Hiền. À. Được. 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 Ai cái gì?